mẹ đã xa ngang khơi. Ai nỡ chi đôi đàn con phận nghèo giờ phải thêm mồ côi. Ngày đi con hứa du lang sẽ quay trở về làng quê, để nhớ thương không còn nặng mang. Thăm mẹ hiền nhưng giờ quạnh hiu, gió mưa giông lạnh lùng đầu sông. Sao bố con mẹ ơi, sao bố con cho đành. Năm tháng nơi đô thành chưa một lần phút giây nào nguôi. Con luôn nhớ thương quê nhà nơi mẹ già chưa xuống ra ngôi trần. Nhà nghèo con đành xa xưa, đến nơi xa lạ tìm kiếm chút tương lai. Mai đây sẽ quay trở về để trọn lòng hiếu đạo làm con. Nhưng có ai đâu ngờ mẹ bây giờ cách xa một dòng sông. Còn đâu câu nói yêu thương, mỗi khi đêm về ngồi quanh. Gió lao sao thôi lùa qua sông, bên ngọn đèn tường lời mẹ khuyên. Vua làng buồn con về quạnh hiu. Mẹ đã xa ngang khơi. Ai nỡ chi đôi đàn con phận nghèo giờ phải thêm mồ côi. Ngày đi con hứa du lang sẽ quay trở về làng quê, để nhớ thương không còn nặng mang. Thăm mẹ hiền nhưng giờ quạnh hiu, gió mưa giông lạnh lùng đầu sông. Sao bố con mẹ ơi, sao bố con cho đành. Năm tháng nơi đô thành chưa một lần phút giây nào nguôi. Con luôn nhớ thương quê nhà nơi mẹ già chưa xuống ra ngôi trần. Nhà nghèo con đành xa xưa, đến nơi xa lạ tìm kiếm chút tương lai. Mai đây sẽ quay trở về để trọn lòng hiếu đạo làm con. Nhưng có ai đâu ngờ mẹ bây giờ cách xa một dòng sông. Còn đâu câu nói yêu thương, mỗi khi đêm về ngồi quanh. Gió lao sao thôi lùa qua sông, bên ngọn đèn tường lời mẹ khuyên. Vua làng buồn con về quạnh hiu.
Di Đà Phật tác đại chứng minh. Tấu gì tại nước Việt Nam tỉnh Đồng Tháp, huyện Cao Lãnh, xã An Bình, cư cung tụ gia đường toàn thể gia đình thành tâm thiết lễ phụng nhục thân nhập kim quang. Phụng gì thức so ma na thích nữ diệu đàm thế danh Phan Kim. Phan Kim Thoại xuất thế quý tỵ niên trụ thế thất thập nhất tuế. Kính nguyện Di Đà từ phụ phóng đạo hào quang tiết độ giác linh cao đăng Phật quốc thượng phẩm thượng sanh. Quần lai ta bà tỳ duyên quá độ chúng sanh. Giới hương định hương giữ huệ hương giải thoát chi kiến hương. Quang Minh dân đài biến pháp giới cúng dường thập phương tam bảo tiền. Nam mô Hương cúng dường Bồ Tát, Nam mô Hương cúng dường Bồ Tát, Nam mô Hương cúng dường Bồ Tát Ma Tát. Hương thượng hương nhất tâm đảnh lễ thập phương, thường trụ tam bảo tam bái. Dương chi tịnh thủy biên sai tam thiên. Thánh cần bác đức lợi nhân thiên. Pháp giới quảng tăng viên. Diệt tội tiêu kiên quả diệm. Nam mô Thanh Lương Địa Bồ Tát. Nam mô Thanh Lương Địa Bồ Tát. Nam mô Địa Bồ Tát. Diệu tràm tổng kỳ bấn đông tôn thủ lăng nhiên vương thế. Hồ tiêu ngạ kiếp điên đào tượng bất lịch tăng kỳ quán phát tân nguyện kim đắc quả thành bảo dương. Đỡ thở thông thông môn nhân xa thi tất xa đề bể ra bạc xa đa đà đi bằng đà nấy. Đỡ lơ quán tha vãng na đề tỳ xá đề bể ra bạc xa đa đà đi bằng đàn. Ông đơ lương quán ta bà hạ Bồ Tát liễu đầu cam lộ thủy năng linh nhất rít biến thập phương. Tinh truyền câu quế tận quyên trừ linh thử đàn tiền nhập mạch thất thanh tịnh. Giáo hữu mật ngôn cận đường trì chú thiên thủ thiên nhãn vô ngài đại bi tâm đà la ni. Nam mô A Ca.
trẻ. Mỗi mùa xuân về mẹ thêm tuổi mới, mỗi mùa xuân mới con mừng tuổi mẹ. Xuân sang mẹ tôi ra thêm một tuổi, mỗi mùa xuân sang ngày tôi xa mẹ càng gần. Rồi mùa xuân ơi tóc trắng mẹ bay như gió như mây bay qua đời con, như gió như mây bay qua trần gian. Ôi mẹ của tôi mỗi mùa xuân về mẹ thêm tuổi mới, mỗi mùa xuân mới con mừng tuổi mẹ. Không còn mẹ con mới hiểu lòng mẹ bao la. Vầng trăng khuất đi con mới hiểu thế nào là đêm tối. Con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, mất cả vầng trăng, mất cả đại dương. Ngày không còn mẹ con mới hiểu ngọt ngào lời ru. Đời bao lắng lo con thấy cần nhưng bàn tay nâng đỡ. Con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, mất cả lời ru, mất cả tuổi thơ. Mẹ về quê hương chốn xa vời, tình mẹ thênh thang như mây trời. Quyện ruột hồn con như vòng tay tìm con thơ bé. Mẹ về quê hương chốn xa vời, tình mẹ thương con không đôi rời. Thầm nhắc nhở con hãy sống thanh cao hỡi con yêu của mẹ.
Ngày không còn mẹ, con mới hiểu lòng mẹ bao la. Vầng trăng khuất đi, con mới hiểu thế nào là đêm tối. Con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi. Mất cả vầng trăng, mất cả đại dương. Ngày không còn mẹ, con mới hiểu lòng mẹ bao la. Vầng trăng khuất đi, con mới hiểu thế nào là đêm tối. Con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi. Mất cả vầng trăng, mất cả đại dương. Ngày không còn mẹ, con mới hiểu ngọt ngào lời ru. Đời bao lắng lo, con thấy cần những bàn tay nâng đỡ. Con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi. Mất cả lời ru, mất cả tuổi thơ. Mẹ về quê hương chốn xa vời, tình mẹ thanh thang như mây trời. Quyện xuống hồn con như vòng tay tìm con thơ bé. Mẹ về quê hương chốn xa vời, tình mẹ thương con không đôi rời. Thầm nhắc nhở con hãy sống thanh cao, hỡi con yêu của mẹ. Ngày không còn mẹ, con mới hiểu mẹ là dòng sông. Chờ bao ước mong, mong tới ngày đưa thuyền con xuôi bên. Con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi. Mất cả dòng sông, mất cả chờ mong. Con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi. Mất cả vầng trăng, mất cả đại dương. Con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi. Mất cả lời ru, mất cả tuổi thơ. Ai đã đưa mẹ về chốn xa xôi? Mẹ ơi, ai đã đưa mẹ xa cách muôn nơi? Để giờ đây cha già hiu hắt với đàn con thơ. Đêm về con sống trong mơ, mơ về mẹ hiền yêu dấu. Mẹ ơi, con biết bây giờ tìm mẹ nơi đâu. Từng ngày qua con sống âm thầm lặng lẽ bên cha. Hình bóng năm xưa xa khuất đâu rồi? Mẹ đã ra đi mãi muôn đời. Làm sao con quên được bóng dáng mẹ năm nào? Dù con phải sông suối tháng năm lênh đênh trên khắp nẻo đường, lời khuyên thuở xưa của mẹ nào con có quên? Mẹ ơi có hay biết chốn đây chúng con
vẫn luôn thương nhớ đến mẹ, mà mãi khắc ghi tình mẹ bao la. Ai đã đưa mẹ về chốn xa xôi? Mẹ ơi, ai đã đưa mẹ xa cách muôn nơi? Để giờ đây cha già hiu hắt với đàn con thơ, đêm về con sống trong mơ, mơ về mẹ hiền yêu dấu. Mẹ ơi, con biết bây giờ tìm mẹ nơi đâu. Từng ngày qua con sống âm thầm lặng lẽ bên cha, hình bóng năm xưa xa khuất đâu rồi. Mẹ đã ra đi để mãi muôn đời, làm sao con quên được bóng dáng mẹ năm nào. Dù con phải sông suối tháng năm lênh đênh trên khắp nẻo đường, lời khuyên thuở xưa của mẹ nào con có quên. Mẹ ơi có hay biết chốn đây chúng con vẫn luôn thương nhớ đến mẹ, mà mãi khắc ghi tình mẹ bao la. Dù con phải sông suối tháng năm lênh đênh trên khắp nẻo đường, lời khuyên thuở xưa của mẹ nào con có quên. Mẹ ơi có hay biết chốn đây chúng con vẫn luôn thương nhớ đến mẹ, mà mãi khắc ghi tình mẹ bao la. Đồ Phật tử tụ gì niệm hương, đốt nén tâm hương sinh nguyện dân cúng giác linh tại thượng chứng chiếu lòng. Trên khói hương này xin phụng thính phụng vì thức so ma na Bồ Tát giới thích nữ diệu đàm. Thế danh Phan Kim Thội xuất thế quý tỵ niên, trụ thế thất thập nhất tế thâu thần quý mão niên. Thất hoạt nhị thập lục nhật lương thời thị tịch Tây Quy. Ngưỡng nguyện giác linh thì từ quan giáng đàn tiền chứng minh công đức thượng thượng hương bái hộ quy ma ban nhà ba la mật đa tâm kinh quán từ tài bồ tát canh tham ban nhà la mật đa thời duyên nghe ngô vững giai công đồ nhân thiết cầu quả sáng lại tự sắc bất kỳ công. Thở thì nó thọ tưởng ăn nói gì một như thì đó là thờ thị như hóa phong ngư tâm an về ăn ngô có thành nói tăng bất giảm thị cố không trong vô sắc vô thọ tưởng hành thức cho nhà thì thiện tăng ý vô sắc kinh đơn vì số quá vô nhân giới chứ cho ý kinh giới. Nãy vô là tử dị vô là tử thân vô phò là về đạo vô trí diện vô đấng diễn vô sở đấng cố bồ đề tát đạo thì bát nhã ba la mật đa cố tâm vô quán ngài cố vô hộ vẫn cố viên nghi liên tròn từ hữu các thế phàm tới như hoàng nghi bát nhã ba la mật đa cố tất ca màu la na pháp đều pháp bồ đề. Vậy là vô thì vô thường vô thì vô năng năng vô năng dần nhân tiếp còn thì ấn cơ cố thiên bát nhã ba la mật đa vô thương yêu liên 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 là nhân kế ba la tăng nhân kế bồ đề ta bà nhân liên liên ba la nhân kế ba la tăng nhân kế bồ đề ta bà nhân liên liên bồ đề
giáng linh nhất chức biến thập phương. Tên chuyên câu quế tận nguyên trừ linh thử đàn tiền thành phục tất thanh tịnh. Án nhất thầy ung trừ viễn khứ án nhì thảy gia chủ thọ kỳ tan. Án tam tẩy giác linh cao đăng Phật quốc. Ngũ phục chi nhân các phục thành phục tiêu tai kiết tương thân chú nắng mô tam án tam một đà nam ma bát ca. Kiện thành trà chấm sơ tung điểm trà đắng. Nam mô Cam Lồ Dương. Nam mô Cam Lồ Dương Bồ Tát tiếng trà khởi thân đảnh lễ giác linh tam bái giao hữu biến thực biến thì cận đương dị tụng. Nam mô Tát Phật Nam Nga Đa Phật Lò Di Đen. Vì nhận cha hồng mát ngang ngang ngã nó tam bà vì nhận ra hồng vãng sanh tịnh độ thần chú quyết định giác ngôn. Nam mô A Di Đà Bà Nhã Tha Nhã Đa Già Địa Tha Di Đô Bà Tỳ Di Đăng Nam Bà Tỳ Để Di Đai Găng Đa Dài Nì Già Già Na Di Đa Ca Lệ Ca Bà Nam mô A Di Đà Bà Nhã Tha Nhã Đa Già Địa Tha Di Đô Bà Tỳ Di Đăng Nam Bà Tỳ nguyện sanh Tây phương tịnh độ chung ma cờ quẩn liên qua vi phụ mẫu qua gai kiến Phật ngộ vô sanh vẫn có Bồ Tát vi bằng lư người gì tự công đức đang giữa chúng sanh gia cộng thành Phật đạo tiểu diệu trần thế giới quái lạc bảo liên đài trưởng nhớ lại thân thọ chi lễ lũi hoàn tất ngôn đồ Phật tử khởi thân lại tạ tứ bái. Xong rồi.
phúc thay cho những ai đang còn cài bông hoa đỏ. Còn nỗi vui nào hơn nỗi vui có mẹ trong đời. Mẹ là ánh trăng vời cao tỏa xuống đời con. Mẹ là áng mây năm tháng che mát đời con. Mẹ là ánh sao dắt con khi lạc lối. Nào những ai trên áo kia đang còn cài bông hoa đỏ, một phút giây nào trong lặng sâu nhớ xin hãy dành cho mẹ. Để rồi lỡ mai một khi mẹ đã rời xa, ngàn lời dấu yêu sẽ cũng như gió mà thôi. Vạn ngàn cánh hoa cũng không mang lại gì. Ôi những ai đang còn mẹ, đừng chờ khi lá trên cành rơi rụng. Đừng đợi đến khi đã cài bông hoa trắng rồi mới quay về bên mẹ để nghe những lời kinh buồn. Lời hát xưa như tiếng mưa êm đềm mẹ ru con ngủ. Dòng suối trong lành bao tháng năm đã nuôi lớn đàn con dại. Giờ mẹ đã xa, nụ hoa hồng cũng với xa. Ngậm ngùi xót thương hoa trắng trượt gió tả tơi. Còn gì nữa đâu cánh hoa không mặt trời. Chờ khi lá trên cành rơi rụng, đừng đợi đến khi đã cài bông hoa trắng rồi mới quay về bên mẹ để nghe những lời kinh buồn. Lời hát xưa như tiếng mưa êm đềm mẹ ru con ngủ. Dòng suối trong lành bao tháng năm đã nuôi lớn đàn con dại. Giờ mẹ đã xa, nụ hoa hồng cũng với xa. Ngậm ngùi xót thương hoa trắng trước gió tả tơi. Còn gì nữa đâu cánh hoa không mặt trời. Còn gì nữa đâu cánh hoa không mặt trời.
trục tiên giác linh sanh tịnh độ tiếp bằng tướng trung niệm gian quê một nén tâm hương sinh nguyện dân cúng giác linh lại đau đàn tiền chứng thượng ương mái thịnh hương hoài Nam mô Nhất Tâm Phụng Thịnh Nam ngũ âm dị thoát tương tướng nan đạo khi thường thế dị vô thường hoạch quy căn nhi hữu địa từ thời phụng gì thức so na giới Bồ Tát thích nữ diệu đàm thế danh phan kim hội suốt cả thế quý tỳ niệm trụ thế thất thập nhất tới thâu thần quý mão niên thất ngoại nhị thập lục nhật kiếp thời quân gia tây dị đăng thường phong qua trước nhị thiên ngộ sắc không bất dị sắc không liễu sanh diệt diệt phi sanh diệt giang kim sơ thịnh phục dòng lai lâm chúng đang kiện thành vương bái thịnh thương hoài Nam mô Nhất Tâm Phụng Thịnh tự dung miệng qua sự giáo dục tồn sứ phi diệt tứ chân thừa dụng can nghiêm ưu giác lộ từ thời tử môn đồ Phật tử thành tâm cung tiếng phụng gì giác linh cố thức so na Bồ Tát giới thức nữ diệu đàm thế danh phan kim hội hương nguyện giác linh đàm tiền vị áo chứng chiếu lòng thành họ thương qua phổ dường như nguyện qua cải bảo tạng cam quan thiền quan thảo nhân vô thường còn cảnh giảng sanh chân không nhiều dực giang kim tái thịnh phục trần lai lâm chúng đang hiện thành được ơn bái thịnh hương hoài thịnh tam thịnh giác linh đà tiền kiến đáo tỏ dị linh nghi
vắng bóng hạt vàng biển trần cõi muôn ngàn phong ba. Người đi dâu vết chưa nhỏ bác đi chìm lại sương pha lạnh lùng. Tham sân hẹn giết tao cùng đông phong tổ ấm gửi cùng non sống biển thành già chấm sớm nơi gia thất chung con bà cùng tiếng giác ly mong thương đầm ấm những ngày nào đây giờ phước gian. Người vừa là người thầy hướng đạo cũng là người mẹ chính tháng thương mang 3 năm ấm bồng nuôi dưỡng. Mẹ đã cực khổ lo cho con từ nhỏ cho đến lúc trưởng thành. Con chưa đời đạt được công ơn nhưng nay rằng vô thường đến mỗi người đôi ngã. Trước linh tiền con xin dâng ly nước tình thăm mời giác lên về. Hỏi ôi mới thấy đó nay bỗng liền mất đó. Mới mưa đây sao dội sẽ không chịu. Trời ơi gạn trách chi trời dội tối. Nhìn cảnh vật nơi đây sao buồn ảm đạm. Ra vào nơi căn nhà kỷ niệm sao thấy vắng bóng thân thiếu chủ tiền thành nhà chấm nhĩ. Tôi dâng lễ để đền ơn mẹ cho phú ẩm bồng nuôi dạy con thơ. Nhưng tưởng đâu mẹ đã tuổi thọ trăm năm nào đâu bóng vô thường đến nỗi người đôi ngà. Mẹ ơi nhớ khi xưa con còn nhỏ dại chưa biết câu hiếu đạo tình thông. Khi lớn lên thì mẹ cắt bái từ thân xuất gia đầu Phật. Nhưng hội lòng khi tuổi già sẽ bóng được trăm nơm lo lắng. Nhưng công ơn ấy chưa đền trả nay mẹ đành dội bỏ ra đi. Trước linh tiền con giáo thành tâm xin tha thiết. Cơn già này xin cung kính dâng lên mong hương hồn về chứng minh lòng thật cung kính. Hiến trà lễ giác linh vị ôi bác lao vàng sự phúc dường. Mẹ đã có nhận của đàn na thở trước. Nay trước
thì bát cơm này mẹ thức khuya dậy sớm lo từng đồng tiền bát gạo nuôi con ăn học. Nhưng hôm nay cũng bát cơm này nhưng ôi thôi mẹ đâu còn nữa để cho chúng con lo. Kể từ hôm nay nơi căn nhà kỷ niệm này con ra vào thì hỡi ơi hình dáng người mẹ thì không bao giờ còn nữa. Dương linh tiền hôm nay đây bát cơm này nặng ước mong giác linh đôi đây ngọc dưới đây để còn tình động trong thương nhớ đây nghĩa sanh thành con cháu chả chưa xong. Gặp lại giờ này để hiền ông quỳ trước linh đài kinh cẩn dân lên ngủ gì đầu bát nước trà thơm xinh chung tiếng nương nguyện giác lương thì từ qua tiền họ dành chân dám lòng thành kết nguyện giác linh cao đăng Phật quả thượng không thượng sanh quật lại ta bà này nhiên quá độ chúng sanh nước tận đại chúng trần niệm và sanh trợ tinh giác linh cao đăng Phật quốc quan sanh tịnh độ gần chú quý tịnh thân công nam mô A Di Đà Bà Già Ta Già Đa Già Đa Đi Già Ta Di Đi Đô Bà Tỳ A Di Đi Đa Thích Nam Bà Tiền để di đại căn đa dạy ni già già na di đa ca lệ ta bà nam mô A Di Đà Bà Già Ta Già Đa Già Địa Ta Di Đô Bà Tỳ Di Đa Đa Bà Tỳ Di đại căn để di đại căn đa dạy ni na di đa ca lệ ta bà nam mô A Di Đà Bà Già Ta Già Đa Già Địa Ta Di Đô Bà Tỳ Di Đa Đa Bà Tỳ Di đại căn để di đại căn đa dạy ni già già na di đa ca lệ ta bà nam mô A Di Đà Bà Già Dạ dạ địa ta di đô bà tỳ di đà na bà tỳ di đại căn đế di đại căn đa giải thì dạ dạ nay lễ ta bà thượng thai
còn cháu bước họ vững trình căn là thiền lớn siêu dường tới khoan với chúng sanh tình dở vô thành tràng thần Phật đạo Nam mô A Di Đà Phật tiêu diệu trần thế giới khoái lạc bảo liên đài trưởng thế tôn tiền nhớ lại thân thọ ký lễ hoàn tất đồ khởi thân lại hạ tứ Phật. Bình thân thôi bằng tiếp dẫn đạo sư A Di Đà Phật tác đài chứng minh. Còn có mẹ là chúng con còn tất cả, mẹ mất rồi đôi ngã phải phân ly. Giữa đường trần nghe trống lạnh ai đi, khi người đã ra đi không trở lại. Hôm nay là ngày 27 tháng 7 năm Quý Mão, cũng là ngày mà chúng con vĩnh viễn mất đi một người mẹ, một người bà vô cùng cả kính, mà trong suốt cuộc đời này chúng con không tìm đâu gặp được. Hàng ngày chúng con mỗi người một việc, mỗi người một nơi, kẻ đi học, người đi làm, kẻ thì ở xa. Nhưng chúng con tin chắc rằng nơi mấy ấm thân thương còn có mẹ để hiện hữu. Vì chúng con có thành công hay thất bại cũng có mẹ an ủi vỗ về. Nhưng giờ đây chúng con không còn được hưởng cái hạnh phúc ấy nữa, vì mẹ chúng con đã tận thế vô thường. Trước đây thì mẹ con ở chùa, nhưng sau này vì sức khỏe không tốt, mẹ trở về gia đình. Mặc dù mẹ không còn làm gì được, nhưng sự hiện hữu của mẹ đó là cũng nơi điểm tựa cho chúng con. Nhưng thôi, kể từ đây hình dáng yêu thương bằng tay chịu ở đấy, rồi đây sẽ tàn phai trong ngọn lửa hồng. Chúng con mặc dù rất đau khổ, nhưng vâng theo lời Phật dạy, có sanh ắt phải có tử, có xung hợp thì phải có chia ly. Và giờ đây chúng con tạm gác niềm sầu, với tấm lòng hiếu thảo của những người con, những người cháu, muốn hương linh của mẹ và bà được tăng cao bản vị. Chúng con một dạ chí thành, cung thịnh chư con Thích Ni, tụng du gia xứ, thiết lập đàn tràng, cúng tụng kinh chú, ngõ hầu đưa sức cho huyện này mà chân linh của bà và mẹ của chúng con là cụ bà Thích Sa Ma Na, đất nữ Diệu Đàm, với danh là Phạm Kim Thoại, mà được tăng cao bản vị. Nam mô A Di Đà Phật. Hương khởi hân lễ Phật tam bái. Bình thân giai vị con hưởng trụ tam bảo tác đại chứng minh. Một mảnh khăn tan chích mái đầu, mẹ hiền giả việc biết tìm đâu. Âm dương hai nẻo sầu ly biệt, ngậm ngùi thương nhớ mãi không nguôi. Hôm nay là ngày 27 tháng 7 năm Quý Mão, tại cõi Nam Diêm Bồ Đề, nước Việt Nam, tỉnh Đồng Tháp, huyện Cao Lãnh, xã An Bình, ấp An Định. Đệ tử đi chúng cùng toàn thể con hiền cháu thảo, một lòng thành kính phần hương thanh tịnh, cúng tụng chân kinh, mong Phật chứng minh từ bi gia hộ, Tây Phương tịnh độ giáo chủ lạc ban. Phóng ánh hào quang soi đàn, tiếp dẫn chân linh, Đức Sa Ma Na Ni, pháp danh thích nữ Diệu Đàm, với danh
7 năm quý mão, nguyện chớ linh nương nhờ Phật lực đến trước đàn tràng, lắng nghe pháp âm thức tỉnh hồi tâm, quay đầu hướng thiện, khổ cảnh tan biến tội chướng liền tiêu, thần thức tiêu diêu nơi miền lạc cảnh, chuyển phàm hóa thánh chứng độc vô sanh, mong đấng cha lành từ bi tiếp dẫn, tất lòng thành khẩn gửi án hương bay của một trước rằng mong ngài minh chứng, tại huyện hồi hướng Kỳ An môn nhân pháp khuyến trưởng thừa công đức lực, chuyển chuyển phát tâm giáo lý sưu tầm hành trì chân pháp, gia môn hưng đạt lão bình yên, sở nguyện tùy tâm sở cầu như ý, khói hương sông thấu mấy tầng xanh, rốt rao tâm chúng con bổn nguyện lành, trên khói hương này mong Phật ngự chứng minh đệ tử tất lòng thành. Nam mô Cúng Dường Bồ Tát, Nam mô Cúng Dường Bồ Tát, Nam mô Cúng Dường Bồ Tát Ma Tát. Đại từ đại bi mộng chúng sanh, Hãy
bà lô hê lô ca đê ca ra đê di hê rì ma hồ đề bát có ác bà ma ra hê ma hê rì đà những câu rơ ý con đồ rơ đà ra địa rì đi đấng bằng ra ya ra ma ra bụng đế lệ hê thất ra sông vần ra xá lời hoặc xa hoặc sông hồ lô hê rì ta ra tất rì tô rô bồ đề ya bồ đà ya di đế rì ya ra tận trì rì sắc đi ra ma tất đà ya ta bà tất đà dụng nghệ thức bàn ra ya ta bà ra tận trì ta bà ma ra ta bà tất đa tăng na mô kê ya ta bà ya đi ra tất đà ya ta bà đà đi tất đà ya ta bà ra tận trì bàn đà ra ya ta bà lợi thánh biết ra ya ta bà nam mô bà lôi đế nước bàn ra ya ta bà tất điện đô mạng ra bạc đà ya ta bà tất điện đô mạng ra bạc đà ya ta bà tất điện đô mạng ra bạc đà ya ta nam mô bổn sư thích ca mâu ni phật ơi nam mô bổn sư thích ca mâu ni phật ơi nam mô bổn sư thích ca mâu ni phật. Tây hương tiếp độ chân linh thức xóa ma na đi thích nữ diệu đà thế danh phan kim thoại trụ thế thất tập nhất tế hương xanh quý tỵ điên vạn sanh quý mạo niên rất hoàng đậm lục nhật nguyện chân linh trường thừa Phật lực lai đó Phật tiền thinh pháp văn kinh dị kỳ siêu độ hòa linh kinh văn Bồ Tát ơi linh kinh văn Bồ Tát chân linh tụ Phật tiền ngôn nhân pháp quyến đại vì chân linh khởi thân lễ Phật ta
đại la hương chúng sở tri hương trường đạo xá lợi bất ma bụng kiền liên ma ta giết ma ta chiên viên ma tôi ra châu lợi bàn đà nhà nan đà la hầu la kiều phạm ba đèn ma chỉ tân na bà tô la đầu lô đà như thị đẳng chưa đại đệ tử tinh chưa bồ tát ma tát văn thù sư lời a dẫn đa bồ tát càng đà đề bồ tát thường tinh tấn bồ tát chữ như thị đẳng chưa đại bồ tát lập đức đề hoàng nhân đăng đại chúng tô chỉ lời vọng cao trường lão xá lợi bất cùng về tây phương quá lập vạn đức vận độ hộ thế giới danh biết cực lạc di đà kim hiện tại thuyết pháp xá lợi bất vì độ hạ cố danh vi cực lạc kỳ vân chúng sanh đô hộ chúng khổ đàn thọ chư lạc hộ xá lợi bất cần la bất độ đất trùng lan thuận đất trùng la vận đất trùng hàng thọ giai thị tứ bằng thì có bí quốc danh vi cực là hộ xá lợi bất cần la bất độ đất bảo trì bá công đức tùy sung mãn kỳ trung trì đế hần vàng tự biên giai đạo kim ngân lưu ly hoa lê hiện thành tượng ngũ lâu các diệm chỉ kim ngân lưu ly hoa lê xa từ xích châu mà đạo nhi nghiêng sắc thanh quang quỳnh sắc quỳnh quang xích sắc xích quang bạch sắc bạch quang vi diệu hương thiên hộ xá lợi bất tình la bất độ hộ thất bảo trì bá công đức thủy sung mạng kỳ trung trì đế hần dị kim sa bố địa tứ viên giai đạo kim ngân lưu ly pha lê sa cho mà não nhi thiên sức chi trì trung liên hoa đài như xa lương thanh sắc thanh quang quỳnh sắc quỳnh quang xích sắc tinh quang bạch sắc bạch quang vi diệu hương thiên ta thiên nhà huỳnh kim vi địa trú nhà lục thời hộ thiên mạng đà la hoa kỳ độ chúng sanh thường dị hành đang càng nhĩ đi tích thành chúng diệu hoa cúng dường ba phương thập vàng tư chỉ hưng thời hoàng đa bốn quốc phan thượng kinh hành phụng hư xa lợi bất bị bất thường hữu chúng chúng kỳ diệu tám sắc chi đều bạch na cộng tước anh võ xá lợi ca lăng tầng và cộng ma chi đều kỳ chư chúng đều nhã âm kỳ niệm tăng xa lợi bất nhớ bằng vi hự đều thiên thì thôi bao sở sanh sờ dĩ nhà hà bị phạm quốc độ vô tam ác đầu kỳ hận quốc độ thượng vô ác đầu chi danh hạ uống ngụ thiền thị chư chúng đều giai thị a di đà phật dược linh pháp tâm truyền lộ biên hóa sợ ta bị hận quốc độ vi mong si động chưa vào niệm tăng chí tâm xa lợi bất kỳ phật quốc độ
như thị phong đức kiên xá lợi mất như ý vân hà vị phật hà cố hiệu a di đà xá lợi mất vị phật quang minh di đà hộ xá lợi mất vị phật thọ mạng tập kỳ nhân dân vô lượng vô biên tăng kỳ kiếp cố danh a di đà hành phật dĩ lai ư kim phẩm kiếp hộ xá lợi bất vị phật hộ vô lượng vô biên hình văn đệ tử giai a la hán trì thiền chi sở năng tri chưa bồ tát chúng diệt phục như thiền hộ lợi bất chúng sanh văn giả ưng đương pháp quyền sở y dạ hà đắc dư như thị chư thường thiện nhân câu hội những sư xa lợi mất tất cả gì phiêu thị tứ nhận nhược cụ nhận nhược lục nhung nhân lâm đất toàn tỳ nhân lâm mạng chung thời a di đà phật giữ chư hết chúng hiện tại kỳ thiện mỹ nhân chung thời tư lắm vạn sanh a di đà phật cứng la quốc độ xa lợi mất ngã kiến thị lợi cô thiết tự con vừa hộ chúng sanh văn thiền ân đơ hóa quyền sanh vị quốc độ xa lợi mất như ngà kim dạ tán bán a di đà phật đông phương diệt khổ a xuất vệ phật tu di tướng phật đại tu di phật tu di văn phật diệu văn phật như thị đảnh hành hà xa số chư phật sơn quán trường hiện tương yêu hộ tam thiên đại niệm thế giới thiết thành địa ngon nhờ đặng chúng sanh đường kính thầy sinh cao tất cả tư hiền xã hội im kinh xá lợi mất nam phương thế giới hữu nhận nguyện anh phật danh văn quan phật đại diện kiền phật tu di đăng phật vô lượng tinh tấn phật như thị đảnh hành hà xa số chư phật sơn quán trường yên tư viên vô tam thiên đại thiên thế giới thiết thành địa vô nhờ đăng chúng sanh đường kính thiền như ý chư phật sở hộ yên tinh xá lợi bất tây phương thế giới hữu vô lượng thọ phật vô lượng tướng phật vô lượng tràng phật đại quang phật bảo tướng phật tịnh quang phật như ý đẳng hành hà xa số chư phật các cư kỳ quốc xuất hoàng trường đại thiên thế giới thiết thành địa ngôn như đặng chúng sanh đương kính thầy sinh ban tất cả tư hiền sở hộ niệm kinh xá lợi mất cảnh phương thế giới hữu diệm kiền phật tối nắng âm phật nam trả phật nhận sanh phật phật minh phật như thị đặng hành hà xa số chư phật cả cư kỳ quốc
hợp danh giả thì chư nhân thiên được nhân giải vi nhân thiết chư Phật chi sợ hộ niệm giải đất không nói chuyện ra đầu ra tam miệu tam bồ đề vị vô xa lời Phật giải đưa kinh thọ ngã ngữ cập chư Phật sơ quốc độ gì sanh nhiều kim sanh chư thương sanh thì có xa lời Phật chư hành nam từ thiện từ nhân tinh giả ân đơn hóa quyền sanh bị quốc độ xa lời Phật như ngà kim giả sơn quán chư hồn Phật và thương công đức bị chư vận đằng ta ngã bất khả tư vì công đức di bác thì ngôn thích ca mâu ni Phật đăng quy lòng năng ly hữu chi sở đăng ư ta bà bất độ mù trường kiếp trước phiền não trước chúng sanh trước mang trước trung đất a đầu đa la tam miệu tam bồ đề vị chư chúng sanh tiếp thiền thế gian nam tính chi qua xa lời mất lương truy ngã hư hữu trường ban lấy hành tử đang sự đắc a đầu tam miệu tam bồ đề vị nhân thiên thế gian huyền từ nam tính chi hóa thị huy hành nam phật tiếp từ kinh điển tâm chư tỳ kheo nhân thiên thế gian thiên nhân á tu đa đẳng văn phần sở hiến sao mất gì không mất gì sắp sanh thức thì không thức thì sắp tỏ ơn hạnh thức gì cũng như thì xá lời từ thì chư pháp không có sanh không gì không cao bất tịnh bất tăng bất vàng thì khổ không trưng ôi ăn gì thì thân ý vô sắc kinh lương thì xúc phá vô nhân giới này chi ôi thực giới vô vô bình gì vô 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 ăn ngài vô ngài vô cùng vô biến đi điên đạo một tự vô thanh niết bàn tâm thế chư hoàng y bát nhà ba la một đa vô đắc ta đầu đa la tâm hỷ pháp bồ đề bố tri bát nhà ba la một đa lì đài thì vô lượng chú thì vô đẳng tặng chú đăng trừ nhân thiết cô chư thì quật tư cô thì bát nhà ba la một đa chú đức thiết chú vi đề cây ba la ngồi có bà nam mô di đà bà ya đa di ya đa di đi đô bà tỳ a di đi đa tất đam bà tỳ a di ta đây ta bà nam mô di đà bà ya đa di đi đô bà tỳ a di đi đa tất đam bà tỳ
dòng ngộ sanh bất ơi Bồ Tát quy bạn lữ thử công đức phổ cập nhân thi ta ngã đặng dự chúng sanh giai cộng thành Nam mô Lạc Bang giáo chủ đại từ bi phụ tiếp dẫn đạo sư A Di Đà Phật tác đại chứng minh phục nguyện 71 năm trước bây giờ là mộng tắt thở rồi tất cả hoàn công vì nhục thân rồi đây sẽ bàn vai trong ngọn lửa hồng đường sanh tử không hồi hồn con mất mẹ ngày đêm buồn khổ cháu nhớ bà là chồng bơ vơ ngày hôm nay giây phút bây giờ nương thoát Phật cầu chân linh siêu độ kim nhật đệ tử đi chúng tụ nhu gia sứ hiệp tam giao vui tiếng lọc đàn tràng giúp giả trí hành cúng tụng di đà pháp bảo tôn linh niệm Phật công đức chuyên vì hồi hướng kỳ nguyện siêu tiến cho linh thức sa ma la tự diệu đà thế danh phạm kim thoại hương sanh quý tỵ liên trụ thế gốc thập nhất quế bản sanh quý bảo niên gốc mạc mì động lục nhật nguyện cho linh trưởng thừa nguyện lực ta bà tạo hết ta bà dễ bước ra đi trần gian muôn đánh tây vi bản hồi dứt liền sanh tử nổi trôi đài sen cực lạc một ngôi đặng dành thứ kỳ nguyện kỳ an tam giai như quyên không bằng quyến phục hiện tiền trường thừa công đức lực sanh sanh hạnh ngộ minh sư thế thế trùng cùng tam bảo gia đình cho con hiếu thảo lớn nhỏ trên dưới thuận hòa đạo đức lan xa bên hoa tu quý cổ nguyện hức tổ cùng tư nhập hết siêu phàm lũy thế oan ân công mong dài khổ âm siêu dưỡng hơi phàm giới chúng sanh giai cộng thành Phật đạo A Di Đà Phật tiêu diêu trần thế giới thoái lạc vào thiên đài biết dưỡng thế tôn tiền như lai thân thọ thế nam mô siêu lạc đô Bồ Tát nam mô siêu lạc đô Bồ Tát nam mô siêu lạc đô Bồ Tát từ quy phần đương nguyện chúng sanh để dạy đại đạo phá vô thượng tông từ quy pháp đương nguyện chúng sanh nhầm kinh tạng trí huệ như hải tự quy tâm đương nguyện chúng sanh hồng ly đại chúng nhận huyết vô ngại văn kinh dị bản hồi nghệ linh sàng an giai quyến đại vị chớ linh cõi thân lễ tạ thế tôn tam bái an giai quyến khởi thân lễ tạ chớ linh tân tứ bái
cả cho bé thơ. Nhưng khi một mình nhớ về mẹ kính yêu, muốn thưa với mẹ cả nỗi niềm riêng, muốn dâng lên mẹ những ngọt ngào đời cho con. Nhưng mẹ ơi, mẹ đâu còn nữa, mẹ đã xa rồi, con chẳng được gần bên. Nhớ thương con dâng mẹ khúc hát thuở con thơ, nhớ thương con dâng mẹ câu hát mẹ giữa con. À ơi ơi à, à ơi ơi à. Mẹ ơi, khúc dân ca ngày xưa đó đã theo con đi khắp nẻo đường đời. Những dịu dàng mẹ cho con thuở nhỏ, nay con dành tất cả cho bé thơ. Nhưng khi một mình nhớ về mẹ kính yêu, muốn thưa với mẹ cả nỗi niềm riêng, muốn dâng lên mẹ những ngọt ngào đời cho con. Nhưng mẹ ơi, mẹ đâu còn nữa, mẹ đã xa rồi, con chẳng được gần bên. Nhớ thương con dâng mẹ khúc hát thuở con thơ, nhớ thương con dâng mẹ câu hát mẹ giữa con. À ơi ơi à, à ơi ơi à, à
Mẹ ơi, con thương mẹ quá mẹ ơi, con vô tình quá phải không? Khi bấy lâu hờ hững mẹ, bao ngày qua dõi tìm những chân trời xa, cõi đời đam mê mà quên con đó bên ta mẹ già. Con nào quên những ngày lam lũ triền miên, thân cò lặn lội chắt chiu nuôi con lớn khôn thành người. Ôi ngày xưa áo mẹ vá vai sờn thưa, bữa chiều bát cơm cà dưa, thương quá tấm thân mẹ già. Bàng hoàng thay đêm nay con mơ thấy một ngày buồn, mẹ đi như áng mây bay về trời. Thức dậy tự nhiên con rơi nước mắt, giờ áng mây bay qua trời, còn day dứt bao lỗi lầm, ngày ấy đã gây đau lòng mẹ yêu. Trong lòng con ấp u hình dáng mẹ yêu, áo sơn một đời chắt chiu, hy sinh dẫu cho khó nghèo. Từ ngàn xưa bóng hình người mẹ Việt Nam, dẫu là đơn sơ một đời vẫn dạng ngời với thời gian. Bàng hoàng thay đêm nay con mơ thấy một ngày buồn, mẹ đi như áng mây bay về trời. Thức dậy tự nhiên con rơi nước mắt, giờ áng mây bay qua trời, còn day dứt bao lỗi lầm, ngày ấy đã gây đau lòng mẹ yêu. Trong lòng con ấp u hình dáng mẹ yêu, áo sơn một đời chắt chiu, hy sinh dẫu cho khó nghèo. Từ ngàn xưa bóng hình người mẹ Việt Nam, dẫu là đơn sơ một đời vẫn dạng ngời với thời gian. Mẹ ơi hai tiếng chứa chan ngàn ân tình, trẻ thơ âu yếm thốt trên vành môi. Và khi khôn lớn phút giây lìa xa đời, người ta đau đớn nghẹn ngào mẹ ơi.
trần miền. Âm dương cách biệt, biết tìm mẹ đâu. Mẹ hiền ơi, giờ này mẹ ở nơi đâu? Có nghe tiếng con khẩn cầu, con giái gian Phật trời cầu, linh hồn mẹ siêu thăng. Biết bao xót xa nỗi lòng, lệ tuôn dòng không rút lên thành cầu. Mẹ hiền không còn nơi miền dương thế, nhưng con nhớ rằng mẹ vẫn ở bên con. Nhu khuyên nhắc con bao điều, làm con người phải nên hiền lương. Con xin khắc ghi trong lòng, nguyện suốt đời không bao giờ quên. Ngoài sân chiếc lá rơi rơi, khiến con ngông ngùi mẹ ơi. Xa rồi bóng hình thân yêu con bây giờ trở thành mồ côi. Ôi nếu ai đã một lần đội trên đầu dành khăn tang trang, thì mới cảm nhận được trong ta sự mất mát lớn lao về tình thương của hai đấng sanh thành. Vất vả gian lao của người mẹ hiền lành, hôm xóm tạo tầng trăm phần cơ cực, dành tất cả những gì nó ấm cho con. Dù rằng tiêu tùy heo hon, dáng hình của mẹ hao mòn quãng chi. Nghẹn ngào lệ đầm quen mi, đôi ngả biệt ly lòng con nghe đau nhói. Nhớ thuở hàng di gia đình đang tung thiêu, mẹ một thân nuôi mấy đứa con khờ. Bây giờ đây con đứng trước bàn thờ, hồi tưởng lại những chuỗi ngày cơ cực, cảnh nhà nghèo phải lấy hạt bông xuống thay cơm. Có những hôm ngoài trời lất phất hạt mưa tuôn, mẹ cùng chiếc xuồng ba lá bồng bềnh trên cánh đồng nước lù. Mẹ của tôi còn được tôi kêu bằng du, vì mẹ hiền đã dắt sữa nuôi con. Mẹ ơi, hôm nay con mới chợt nhận ra rằng mẹ già như chuối chín cây. Mẹ qua đời con phải mồ côi, muốn đền ơn bao hiếu, nhưng biết
tiền thì đàn con thơ dài, đã trải qua bao sương gió cuộc đời. Mẹ ơi con nói chẳng nên lời, hoặc vô tình hay cố ý mẹ tạo ra nghiệp thiện ác đã qua. Mẹ đã siêu thắng hay còn phản phất dương trần, xin cho con thấy một lần. Bao đêm dài con mong đợi, mẹ hãy về với con. Trước lúc mẹ tôi nhắm mắt tắt hơi, vĩnh viễn xa con rời chao. Mẹ còn nức nở gọi tên tôi trong khoảnh khắc hơi tàn. Khi hay tin con không khỏi bàng hoàng, vì hoàn cảnh sống xa quê xa mẹ, nên khi qua đời con không thấy mặt mẹ yêu. Lòng con buồn biết bao nhiêu, mẹ ơi thấu hiểu những điều con tỏ phân. Làm sao bao đáp thâm ân, sanh thành dưỡng dục tạo nên dốc hình. Bởi có câu nước biển mênh mông không đong đầy tình mẹ. Giờ đây con có đi bốn phương trời cũng không tìm thấy được mẹ yêu. Cứ mỗi chiều về nghe tiếng chuông ngọ ngân nga, con chợt nhớ hôm nào mẹ con mình đi chùa lễ Phật. Nhưng bây giờ thì không còn hình bóng mẹ, con đi lễ Phật một mình ôi buồn quá mẹ ơi. Trên tay thắp nén hương trầm, cúi đầu tưởng niệm âm thầm cầu xin. Sau thời sám hối trì kinh, con nguyện làm phước cho hương linh mẹ nhờ. Mẹ ơi có thấy con khờ thắp hương dân mẹ, mẹ giờ nơi đâu? Nhìn với anh mẹ thật lâu, càng thương càng nhớ biết tìm đâu mẹ hiền.
khắp mười phương cúng dường hối tam bảo nguyện trọn đời đạo thế tự tâm làm lành công hóa thành tâm cung tụng kinh chú kỳ siêu độ hương linh chân linh phạm kim thoại pháp danh diệu đạt quân sanh quý tỵ hướng thọ 71 tuổi và lúc 4 giờ ngày mùng 1 tháng 9 năm 2023 nhằm ngày 26 tháng 7 năm Quý Mão. Hương linh lai đó Phật hiền thánh pháp văn kinh tóc xa mê độ siêu sinh tịnh độ giới hương định hương giữ huệ hương giải thoát trì kiến hương quang minh vân đài biện pháp giới cúng dường thập phương tam bảo hương cúng dường Bồ Tát. Nam mô Hương cúng dường Bồ Tát, Nam mô Hương cúng dường Bồ Tát Ma Tát Tát Đại Chứng Minh. Phật thân tâm tịnh tạ lô ly, Phật diện vô như má nguyệt nghi, Phật tại thế gian thường cứu khổ tâm Phật không đau từ bi. Chí tâm đảnh lễ Nam mô Tạng Hư không biến pháp giới quá hiện vị lai thập phương chư Phật tôn như thánh tăng nguồn tụ tam bảo. Chí tâm đảnh lễ Nam mô Ta Bà Giáo Chủ Điều Ngự Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật Bái Hạ Sanh Di Lặc Tôn Phật Đại Trí Cầu Sinh Lợi Bồ Tát Đại Hạnh Phổ Hiền Bồ Tát Đại Kinh Bái Hiền Bồ Tát Con Bồ Tát Hồi Hướng Phật Bồ Chí tâm đảnh lễ Nam mô Thầy Phật Đại Thế Giới Đại Từ Đại Bi A Di Đà Phật Đại Bi Quán Thế Âm Bồ Tát Đại Thế Chí Bồ Tát Đại Nguyện Địa Tạng Vương Bồ Tát Thánh Tịnh Đại Nạn Chúng Bồ hiếu độ
Nam mô nhất tâm phụng thánh dân năm kiếp sống một phút tàn công danh sự nghiệp an mây tàn ô quê huynh hoa cơn gió thoáng hôm nay hiu đồ tiệc lợi hiến phận phụng vì dân linh thanh nơ diệu đàm thế danh phan kim hỏi xưng đây quy tỳ niên dụ thế thập thập nhất tới quyên tịch vi mão niên thập hoặc nhị thập lục nhật thời mãn chung nam mô siêu lợi độ Bồ Tát nam mô siêu lợi độ Bồ Tát nam mô siêu lạc độ Bồ Tát thân tư đại do nhân duyên gia hầm luật vô thường thông lệ xưa nay nương nguyện thông sông cảm cõi trần nay viên mang trở về với cùng hiểu ba nam mô cam lộ vương Bồ Tát nam mô cam lộ vương Bồ Tát nam mô cam lộ vương Bồ Tát ma sanh là ai phải đi qua đi mãi những ai đã tới nhà xuống lên ba cõi cùng sao nẻo vậy muôn thôn ra phải niệm gì đà hiểu đồ chờ trong nhi ngày xưa thì ở cao đường nay thời một nén hương chén vàng đầy cam lỗ vì chân linh cũng dương
cơm đầy nắng ước mong. Thầy ơi đây ngọc với đây lòng, đây tình còn đọng trong thương nhớ, đây nghĩa sanh thành, đây nghĩa sanh thành. Coi cháu già chưa xong, yêu đồ cũng không. Nam mô Ta Phật Đa Đa Hòa Lỗ Chỉ Đế Án Tam Bằng Đa Tam Đa Đa Hồng. Nam mô Ta Phật Đa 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 Hòa Lỗ Chỉ Đế Án Tam Bằng Đa Tam Đa Đa Hồng. Nam mô Ta Phật Đa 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 Hòa Lỗ Chỉ Đế Án Tam Bằng Đa Tam Đa Đa Hồng. Nam mô Tôn Rô Bà Gia Đắng Kha Ngã Ba Gia Đắng Điện Ma Tôn Rô Bán Ra Tôn Rô Bán Ra Tôn Rô Ta Bà. Nam mô Tôn Rô Bà Gia Đắng Kha Ngã Gia Đắng Điện Ma Tôn Rô Bán Ra Tôn Rô Bán Ra Tôn Rô Ta Bà. Nam mô Tôn Rô Bà Gia Đắng Kha Ngã Gia Đắng Điện Ma Tôn Rô Bán Ra Tôn Rô Bán Ra Tôn Rô Ta Bà. Nằm Ta Bà Bà Việt Nhật Ra Hồng nằm Ta Bà Bà Việt Nhật Ra Hồng nằm Ta Bà Bà Việt Nhật Ra Hồng. Nam mô Mỹ Hương Trai Bồ Tát. Nam mô Mỹ Hương Trai Bồ Tát. Nam mô Mỹ Hương Trai Bồ Tát. Đang hiếu đôi trải trong hương thật mộng màng. Siêu độ nhờ pháp Phật trời Tây nở sen vàng. Yêu đồ Nam mô Cam Lộ Vương Bồ Tát. Nam mô Cam Lộ Vương Bồ Tát. Nam mô Cam Lộ Vương Bồ Tát Ma Tâm. Sanh tịnh độ đồng cho. Nam mô A Di Đà Bà Gia Đà Đà Gia Đà Gia Đà Điện Gia Đà A Di Di Đà Bà Tỳ A Di Di Đà Đốc Đà Bà Tỳ A Di Di Đà Tỳ Ca Lâm Đế A Di Di Đà Tỳ Ca Lâm Đà Gia Di Đề Gia Gia Đà Di Đà Ca Lệ Ta Bà. Nam mô A Di Đà Bà Gia Đà Đà Gia Đà Gia Đà Điện Gia Đà A Di Di Đà Bà Tỳ A Di Di Đà Đốc Đà Bà Tỳ A Di Di Đà Tỳ Ca Lâm Đế A Di Di Đà Tỳ Ca Lâm Đà Gia Di Đề Gia Gia Đà Di Đà Ca Lệ Ta Bà. Nam mô A Di Đà Bà Gia Đà Đà Gia Đà Gia Đà Điện Gia Đà A Di Di Đà Bà Tỳ A Di Di Đà Đốc Đà Bà Tỳ A Di Di Đà Tỳ Ca Lâm Đế A Di Di Đà Tỳ Ca Lâm Đà Gia Di Đề Gia Gia Đà Di Đà Ca Lệ Ta. Nguyện sanh Tây Phương sinh độ chúng cổ phẩm liên hoa quy vũ màu qua gai kia vàng mộ vô sanh bậc đôi Bồ Tát quy vàng lữ. Nguyện di thử công đứng phổ cầm nhân duyên đẳng dự chúng sanh giai công thành Phật đạo. Nam mô A Di Đà Phật. Phụng nguyện Di Đà tiếp dẫn địa tạng linh quy. Con ôm thế chi di để vời phóng ngọc hào quang nhi tiếng dần. Con về chân linh nữ diệu đàm thế danh phan kim thời. Xuân đời quý tỵ niên chủ thời thất thập nhân tới viên tịch quý mão niên. Thất mật về non lượng
có độ kỳ chớ hiền lắng điện nam tính nữ gia quyên nam vô hương đới mà dĩ bình an tớ đời vô tiên triều chi tai quan tiên ngôi trùng lại chi cánh vô miền cho đừng ân thành biến ngược công cương quần duyên pháp với nhân viên trời thành Phật đạo Nam Mô A Di Đà Phật địa diệu giang lai giới hóa vàng bảo liên đài địa trường đáy tôn tiền nhớ ai không lo cái lợi cùng liên quan pháp sự châu viên theo đồ gọi lệ chân lên đại hành tất tư Sơn nghĩa mẹ như nước trong bồn chảy ra, một lòng thờ mẹ kính cha, cho tròn chữ hiếu mới là đạo con. Hôm nay mẹ của chúng con đã không còn, chúng con không định cho công đức lập đàn tỳ siêu, kính bạch cho con đức ni bình nhật hàng ngày. Chúng con mỗi người một nơi vì kinh tế cuộc sống gia đình, cho nên mỗi người một nơi, kẻ đi học người đi làm, người thì ở tại quê nhà, người thì ở quê người xứ lạ cách hơn nửa vòng trái đất. Nhưng mỗi khi chúng con được nghỉ học, được nghỉ lễ, chúng con quy quần trở về nơi mái ấm thân thương, được quy quần với mẹ. Chúng con chia sẻ những nỗi buồn, những niềm vui trong cuộc làm ăn của mình. Nhưng kể từ giờ phút này vĩnh viễn trở về sau, khi chúng con có thành công hay thất bại, không còn có mẹ để an ủi bộ về, có còn chăng là di ảnh ngồi bất động ở cài hương án, vì dáng dấp yêu thương bàn tay truyền mến ấy, chút nữa đây sẽ tàn phai trong ngọn lửa hồng. Chúng con mặc dầu rất đau khổ nhưng vâng theo lời Hồng dạy, với tấm lòng hiếu thảo của những người con, những người cháu, muốn chân linh của mẹ và bà sớm được siêu sanh tịnh độ. Chúng con một dạ dưới hành nguyện hương tu thịnh của ông Đức Ni từ tu gia xứ tiếp lập đàn tràng chú tục sinh chú ngõ hầu nương sức của nguyện này mà chân linh của mẹ và bà của chúng con là chứng minh nhất so na đức nữ diệu đàm để danh phan kim thoại mà sớm được tăng phong ẩm vị. Tưởng mong chư con Đức Ni từ nước lạ cho thân gia hiếu quý chúng con. Nam Mô A Di Đà Phật. Bình thân giai quyền trụ tam bảo các đại chứng minh, một mạnh khăn ban chích mái đầu mẹ hiền gia việc biết tìm đâu, âm dương hai nẻo sầu đi biệt, ngậm ngùi thương nhớ mãi không nguôi. Còn có mẹ là chúng con còn tất cả, mẹ mất rồi đôi ngả phải phân ly, giữa đường trần nghe trống lạnh ai đi, khi người đã ra đi không trở lại. Hôm nay là ngày 30 tháng 7 năm Quý Mão, giờ này đệ tử đi chúng cùng toàn thể con hiền cháu hào một lòng thành kính, còn hướng thanh tịnh phúng phụng chân kinh, mong Phật chứng minh từ bi gia hộ. Tây hương tịnh độ giáo chủ lạc ban, phóng ánh hào quang soi đàn tiếp dẫn chân linh, thức xoa ma la hít lửa diệu đàm, thế danh vang kim thoại gương sanh quý tỷ niên, đủ thế thức thập nhất tế, vãng sanh ký mạo niên thức hoàng thì độc lục nhật. Nguyện chân linh trường thừa nguyện lực
vạn duyên phóng xạ nhất niệm bất sanh, ngũ uẩn giai không trần tâm tiêu diệt, thế sanh sanh nội cùng trung quốc, ngộ nhập ta bà hóa độ chúng sanh, tứ tùy nguyện toàn thể an gia hiếu quyến, trượng thừa tam bảo lực, sanh sanh hạnh ngộ minh sư, thế thế trùng cùng tam bảo, gia đình cháu con hiếu hảo, lớn nhỏ trên dưới thuận hòa, đạo đức lan xa vinh hoa phú quý, với hương định hương giữ huệ hương, dạy hót đi kiến hương, quang minh vân đài yên pháp giới, cúng dường thập phương tam bảo tiền, nam mô cúng dường Bồ Tát, nam mô cúng dường Bồ Tát, nam mô cúng dường Bồ Tát Ma Tát. Con mời quý vị đứng lên. Mừng chúng sanh đại xã tế hàm thân, thương hào quang minh dị tự nghiêm, chúng đặng chi tâm quy về chia tâm lễ ơi, nam mô cần hư không kiến pháp giới qua hiện vị lai thầm phương chư Phật tôn phá thiền thánh văn thường trụ tam bảo. Chia tâm đảnh lễ ơi, nam mô ta bà giáo chủ điều ngữ bổn sư, tinh ca mâu ni phật ơi, ông hoa giáo chủ Di Lặc Tôn Phật đại trí văn thù sư lợi Bồ Tát, đại hạnh mộ hiền Bồ Tát ơi, hộ pháp chư tôn Bồ Tát ơi, linh sơn hội thượng Phật Bồ Tát. Tế ơi, nam mô Tây Phương Cực Lạc, thế ơi đại từ đại bi, a di đà Phật, đại bi quang thế âm Bồ Tát, đại thế chi Bồ Tát, đại nguyện địa tạng vương Bồ Tát ơi, thanh tịnh đại hải chúng Bồ Tát. Con bệnh thì con quý vị kính mời Xả nhiệt pháp giới mong hương, chư Phật hai hội tất diệu văn, tiền xưa khi tường văn thành
lập lục nhân nguyện chân linh trường thừa Phật lực lai đáo Phật tiền kinh pháp văn kinh dị kỳ siêu độ đại bi
danh hà uống ngủ thiền thị chư chúng điệu giai thị a di đà Phật. Dồn lên pháp âm tiên lưu hiền hóa sở ta xa lợi phân biệt phận quân độ vi phân suy làm chư bảo hàng thọ tập bảo la vọng sức vi diệu âm thiên như ba liên trụng nhạc đồng thời Độ các văn thị âm dạ tự nhiên giai sanh niệm Phật niệm pháp niệm tăng chi tâm xá lợi phân biệt phận quốc độ hành tổ như thị công đức trang nghiêm xa lợi phân ơi ơi phân hà vi phân hà cố hiệu a di đà xa lợi phân vi phân quang minh vô lượng chiếu hà vương quốc vô sở chướng ngại thị cố hiệu vi a di đà hộ xá lợi phước vị phận thọ mạng cầm kỳ nhân dân vô lượng vô biên a tăng tỷ kiếp cố danh a di đà xá lợi phước a di đà Phật thành phần vị lai ơn kim thập khi hộ xa lợi phân bị phận hữu vô lượng vô biên thanh văn đệ tử giai a ra hán phi thị toàn số chi sở năng trí chư bồ tát chúng diệt cũng như thị xá lợi phân bị phận quốc độ hành tổ như thị công đức trang nghiêm hữu xá lợi phước cần lao quốc độ chúng sanh sanh nhà giai thị a bệ bát trí kỳ trung đa hồ nhất sanh vô xứ kỳ số thập đa phi thị con số sở năng tri chi đàn cả dĩ vô lượng vô biên a tăng kỳ thiên xa lợi phân chúng sanh văn giả ưng đương phát nguyện nguyện sanh mi quán sở di giả hà đắc dư như thị chưa thường thiện dơ câu hội nhân sư xa lợi phước ân cả gì tiểu niệm tăng phương đức nhân duyên đắc sanh vị vương xá lợi phân như hữu thiện nam tử thiện nữ nhân văn thiết a di đà vẫn chắc trì danh hiệu nhớ nhân nhân nhớ nhị nhân nhớ tam nhân nhớ tứ nhân nhớ ngũ nhân nhớ lục nhân nhớ thất nhân nhân tâm bất loạn kỳ nhân lâm mạng trung thời a di đà Phật giữ như thanh chúng hiện tại kỳ tiền thị nhân trung thời tâm bất điên đạo tức đắc vạn sanh a di đà đà phật cơ đà quân lộ xa đời văn ngã kiến thị đời cô thiết cử ngôn như hộ chúng sanh văn thị tuyết giả ưng đưa phát nguyện sanh vị qua độ xa đời văn như ngã kim giả tam hán a di đà phật Phật cả tư nghị công đức chi lợi đông phương diệt hộ a xuất đệ Phật tu di tướng Phật đại tu di Phật tu di quán Phật diệu âm Phật như thị đăng hằng hà xa số dư phật ca cư kỳ phân xuất quán trường thiện tương viên phú tam thiên đại thiên thế giới thiết thành thiện ngôn như đăng chúng sanh đương tính thùy xưng tam vân cả đạo tư nghị công đức nhân biến chư Phật sở hộ niệm kinh xá lợi phước nam phương thế giới hữu dừng nguyện đăng Phật danh văn quang Phật đại diệm kim Phật tu chi đăng phật vô lượng tinh tấn phật như thị đăng hằng hạ xa số dư phật các cư kỳ quân xuất quán trường thiện tướng viên phú tam thiên đại thiên thế giới thiết thành thiện ngôn như đăng chúng sanh đưa tính thì xưng tam tất cả tư nghị công đức như phí chư Phật sở hộ niệm kinh xá lợi phước tây vô thế giới hữu vô lượng thọ Phật vô lượng tướng Phật ràng phật đại quang phân đại minh phân bảo tướng phật tịnh quang phật như thị đăng hằng hà xa số chư phật cả cư kỳ quân xuất quán trường thiện tướng viên phú tam thiên đại thiên thế giới biết thành thiên ngôn như đăng chúng sanh đương tính thì xưng tam tất cả tư nghị công đức như phí chư Phật sở hộ niệm kinh xá xá lợi phật bắc phương thế giới hữu diệm kim phật tối thắng năm phật nam rỡ phật nhật sanh phật vọng minh phật như thị đàn
Phật quốc giả thị chư nhân đặng trai đơn ân thối chuyện hư đầu đa la tam biểu tam bồ đề cư vị quốc độ nhược dĩ sanh nhược kim sanh nhược đương sanh thị cố xá lợi quốc chư nạn tam tự thiện lữ nhân nhược hộ tinh giả ân lương phát nguyện sanh thị quân độ xá lợi vân như ngã kim giả xưng tán chư Phật bằng cả tư nghị còn đơn
chú niệm Phật công đức, chuyên vì hội hướng siêu tiến chân linh thức xa ma na nữ diệu đàm, thế danh phát kim thoại hương sanh quý tỵ niên, trụ đế đức Phật nhất tuế, vãng sanh quý mão niên đất hòa kỳ năm lục nhật. Nguyện cho linh trường thường nguyện lực, ta bà tạo hương cực lạc đắc sanh, ngự đại hoa thượng phòng tịnh thân, y bản nguyện tùy duyên hóa độ, tứ kỳ nguyện toàn thể tam gia yêu quyến thân bằng quyến thuộc nguyện tiền, trưởng thừa tam bảo lực thân tâm thanh tịnh, tập bệnh tiêu trừ đời đời đương bốn từ kiếp kiếp tu Phật đạo. Gia đình cháu con hiếu thảo lớn nhỏ trên dưới thuận hòa, đạo đức lan xa vinh hoa quý. Cổ huyền thất cổ tùng tư nhập thánh siêu hòa lũy thế quan thân câu mong giải đồ. Âm siêu vũ ơi vào chơi chúng sanh giai cộng thành Phật đạo. Văn kinh dị bản hội nghệ linh sàng, tham gia yêu quyến đại vị chân linh, khởi thân lễ tạ thế tôn tam bái. Tham gia yêu quyến hướng án tiền, khởi thân lễ chân linh tâm tứ bái. Thì hôm nay thì như chị cũng thường viết mỗi nửa tháng chùa của chúng ta có làm lễ Bố Tát, thì hôm nay cũng là lễ Bố Tát cho nên huynh đệ chúng em không có đưa chị đến đài hỏa táng, thì bây giờ mời quý cô thắp cho chị một nén nhang để tiễn chị về cõi Thiên Quốc Cực Lạc. Hôn chân lên của chị Văn Nghĩa cho huynh đệ chúng em. A Di Đà Phật. Gió đông về con lành lùng nơi xa, thương xót cho mẹ già đang chờ ngóng con thơ. Mẹ già nơi xa chắc giờ đang nhớ con khờ, đang một mình bơ vơ sống vui cho qua ngày. Những kỷ niệm của một thời tuổi thơ bên mái tranh năm nào con còn nhớ không quên. Mẹ hiền yêu ơi, bây giờ con lớn khôn rồi, chắc giờ mẹ cũng vui khi thấy con nên người với cuộc sống ưu
sinh. Mẹ ơi, gió đông đang về, mẹ lạnh không tấm thân hao gầy, chỉ tài đang con đến khi ngoảnh lại thì tuổi con đã xa mẹ rồi. Buồn lắm mẹ ơi, chiều nay cơn gió đông bay về, một mình con nhớ thương mẹ nhiều, nơi quê nhà nhớ buổi cơm cà. Lòng thắt tim đau, gió đông ơi, hãy mang mẹ về cho tôi một lần, được một lần cha hiếu mẹ tôi. Mẹ ơi, gió đông đang về, mẹ lạnh không tấm thân hao gầy, chỉ tài đang con đến khi ngoảnh lại thì tuổi con đã xa mẹ rồi. Buồn lắm mẹ ơi, chiều nay cơn gió đông bay về, một mình con nhớ thương mẹ nhiều, nơi quê nhà nhớ buổi cơm cà. Lòng thắt tim đau, gió đông ơi, hãy mang mẹ về cho tôi một lần, được một lần cha hiếu mẹ tôi.
yêu nhau nuôi con đến ngày lớn khôn. Lòng mẹ bao la thái cùng dạt dào, mẹ mang dòng suối hiền ngọt ngào, lời ru em ấy đau lúa đều vì đau.
dài chỗ kiện thành hương hương với tình hương qua Nam mô Nhất Tâm Phụng Thịnh trăm năm kiếp mà sống một phút yêu sự nghiệp an mây tăng thu quy vịnh qua cơn gió thừa tam bảo lực trường bí mật ngôn ngữ nhật kim thời lai long pháp hội hướng Nam mô Nhất Tâm Phụng Thịnh đại gái đạo tỳ kheo ni xả thế xuất gia đầu Phật ngài thức so ma na Bồ Tát giới đức nữ diệu đàm nói hương hiếu hạnh xả tục xuất gia giờ này xả báo thân trở về nguyên căn linh bất mội giác tánh thường minh văn ngọc về dị đồ vô minh kim kinh như tự tại hương hoa thanh sơ tịnh đàn điện tỏ dị nam mô đăng bảo thọ bồ tát Nam mô Đăng Bảo Thọ Bồ Tát Đăng Bảo Thọ Bồ Tát Ma Thành viên ký tự nhiên quy sanh tử đang cần như đại hạ hiện tất tụ ly tự tát Tổ tán mạng tở hồ không vô thường đầy biến đổi sanh tử biệt ly là chuyện thường tình của tạo hóa nhận biết thế nhưng hôm nay sao chúng con lại ngậm ngùi thương chia cắt đôi đường âm dương cách nẻo đôi phần phân ly kiện thành cha chân sâu thành tâm cung từng trang cửu mang ba nước mầm bồng nuôi dưỡng mẹ đã cho con bú ao bầu sữa ngọt tình thâm
toàn thể gia đình con cháu thiết lễ phụng quan quả tán kỳ siêu chiều thịnh cô giác linh thức sọ bồ tát giới thích nữ nhiều đà thế nhân phan kim hội cử huyện di đà giáo chủ tiết độ giác linh cao đẳng Phật quốc thượng âm thượng sanh còn lai ta bà tỳ nhiên quá độ chúng sanh kính nguyện giác linh trường công đức siêu tốt ta bà đạo đăng Phật quốc giờ này xin yết cáo đường sơn một xứ xã chặt chánh thần đạo lộ tướng quân thị quan hà bá mơ đường dẫn lối tiến độ dục thân quả thái kỳ siêu kính nguyện liệt dị chứng minh công đức gia hộ hồng siêu dược ơi pháp chơi chúng sanh tình giữ vô tình thề thành Phật đạo Nam mô A Di Đà Phật thiêu nhiều trần thế giới khói lặng bảo liên đài trưởng thế tôn tiền nhớ lai thân thọ cái lễ hoàn tất yêu đồ ở thân đảnh lễ giác linh tứ bà Kính thưa gia đình Tăng Quyên, kính thưa quý bà quan khách, bài sách xưa có câu hậu sanh hậu tự hậu linh. em đến đây lấy lòng xúc động thành tâm thành ý để chia buồn cùng gia đình Tăng Quyên, và sau đó anh em chúng cháu làm lễ bái quan cho cô bà được như sau. Phần 1 dân hương.
tay nhắm mắt theo chiếc xe tải hai hàng ngựa trắng đi đầu. Rồi có một ngày hồn nhạc tôi yêu nhiều điệu đàn và lời ca sầu héo giữa nơi nghĩa trang bao điều hiu. Rồi có một ngày em không thương không nhớ, em sẽ quên đi tháng ngày mình sống mong chờ. Thời gian còn lại chỉ là một mộ bia hoang tàn, lạnh lùng sương phủ trắng véo von côn trùng lắng thở dài. Bạn thân ơi thôi rồi xa, người yêu ơi thôi rồi quên, còn có nhớ gọi tên nhưng thuở đầy ân tình. Nằm dưới đáy chốn mộ sâu chỉ nghe vang bao niềm đau, lạnh buốt giá rét từng đêm, rét từng đêm. Rồi có một ngày rêu xanh trên bia đá, tim ngắt không gian, mây trời gọi gió mưa nhòa. Mộ vắng đường dài chẳng còn ai qua lại, chẳng còn nhang còn khói, xót xa cũng buồn tháng ngày trôi. Bạn thân ơi thôi rồi xa, người yêu ơi thôi rồi quên, còn có nhớ gọi tên nhưng thuở đầy ân tình. Nằm dưới đáy chốn mộ sâu chỉ nghe vang bao niềm đau, lạnh buốt giá rét từng đêm, rét từng đêm. Rồi có một ngày rêu xanh trên bia đá, tim ngắt không gian, mây trời gọi gió mưa nhòa. Mộ vắng đường dài chẳng còn ai qua lại, chẳng còn nhang còn khói, xót xa cũng buồn tháng ngày trôi.
hạt bụi nào hóa kiếp thân tôi, để một mai vươn hình hài lớn dậy. Ôi cát bụi tuyệt vời, mặt trời soi một kiếp dòng chơi. Hạt bụi nào hóa kiếp thân tôi, để một mai tôi về làm cát bụi. Ôi cát bụi mệt nhoài, tiếng động nào gõ nhịp khôn nguôi. Bao nhiêu năm làm kiếp con người, chợt một chiều tóc trắng như vôi. Lá úa trên cao rụng đầy, cho trăm năm vào chết một ngày. Mặt trời nào soi sáng tim tôi, để tình yêu say mòn thành đá cuội. Xin úp mặt bụi ngùi, từng ngày qua mọi ngóng tin vui. Cùng rừng nào lá sát tơ cây, từ vực sâu nghe lời mời đã dậy. Ôi cát bụi phần này, vết mực nào xóa bỏ không hay. nghe hết những lời mẹ ru trong trái tim con. Lời mẹ ru con êm đềm như xuôi mát trong lành, để con khôn lớn đập xây cuộc đời tươi sáng. Mong muốn lòng con từ bi, con thành người tài đức viên toàn. Chiều nay bao lá rơi bên thềm, mỗi khi thu về ấm áp cõi lòng con, luôn có mẹ kề bên. Lòng đầy trào dâng bao niềm vui quy trước phân đài. Mùa du lan đến áo con cài qua hồng thắm, vui sướng mẹ vẫn còn đầy, hạnh phúc nào được mãi bên mẹ.
sắc hoa u buồn mắt con ướt nhỏ lệ rơi. Dân xưa mẹ hiền bây giờ con phải mồ côi. Quả gấp nhập nghi quả tán, để rồi bụi cho phần tán cốt cách thu hoạch. Bảo tháp mật tàn nghìn thu an nghỉ, kính nguyện giác linh phụng về thức so ma na giới thức so ma na Bồ Tát giới thích nữ diệu đà thế danh ban nghiêm hội giác linh tề từ cả cách đàn tiền chứng kiến kính nguyện đại chúng đồng niệm đại vinh bi cùng tiếng giác linh cao đẳng Phật quốc thiên thủ thiên nhãn do ngài đại bi tâm đà la ni nam mô bát can mô a di đà bà lô yết đế cương bát ca gia bồ đề tăng đà bà gia ma tăng đà bà gia ma ca lô ni ca gia án tác phạt ca phạt dễ số đắc ma đắc toàn a di đà bà lô yết đế tác phạt ca năng đà bà nam mô na ra cẩn trị a di ma bằng ta ta mi đắc bà ta đầu bằng a đề dân tác bà tác đà bà giàng ma ra ma hay ma hay đi là dựng có lô cái mong độ lô quạt tàn ra địa đi ni tác Phật ra gia ra mà Phật ma ra một nơi
Mẹ ơi đêm về lạnh lùng buồn thiếu, đời lắm ưu phiền giông tố triền miên. Từ lúc xa cách mẹ yêu, đời con đau thương thật nhiều, đắng cay chậm chiều nặng chiếu vai con. Mẹ ơi đâu rồi tiếng nói dịu êm, lời ru êm đềm tha thiết từng đêm. Dù cho gian nan khổ đau, mẹ không than van một lời, để không một lời mẹ đã xa rời. Mẹ ơi sao mẹ đành bỏ con, trong lúc tuổi còn non như chim con mềm cánh. Đời con mất mẹ tuổi còn xanh, khăn tang con lặng bước giữa trắng đen trong cuộc đời. Mẹ ơi yêu thương nào cho con, trong cánh đời nổi trôi bơ vơ con lạc lối. Giờ đây tha thiết nguyện cầu xin, xin yên vui đời sống giữa thế nhân bao tội tình. Mẹ ơi hương trầm trước mồ xin, mẹ linh thiêng về nâng đỡ chờ che. Thời gian qua đi thật mau, đời con tha phương lạc loài, nhớ thương muôn đời ôi nhớ thương hoài. Mẹ ơi hương trầm trước mộ nguyện xin, mẹ linh thiêng về nâng đỡ chờ che. Thời gian qua đi thật mau, đời con tha phương lạc loài, nhớ thương muôn đời ôi nhớ thương hoài. Nhớ thương